Hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Trời ơi, là phải làm liền cái clip reaction này luôn, làm liền luôn, dù là đang rất là lu su bu ở cái nhà này luôn á trời. Hồi sáng này á, là coi được clip của Khánh Vân với phần thi trang phục dân tộc, là tôi đi tôi lại cái clip đó chắc cũng phải 5-6 lần á mọi người. Nói tới đây mới tức, nói tới đây tức nè. Biết sao không? Đáng lẽ là ngày hôm bữa đó là tôi là được diễn kiến Cán Em ở ngoài đời rồi, bởi vì nhận được một cái lời mời tham dự vào họp báo tiễn chân Khánh Vân, nhưng mà do lịch trình công việc bữa đó quá bận rộn, không có chạy tới kịp, nên là rất là tiếc luôn. Và cũng xin lỗi Khánh Vân nha, bởi vì chị không có tới tham dự được. Mới nghe là reaction là nhảy lên đùi đùi đó. Việt Nam. National costume. Come on, give it up for them. Didn't they do a great job? Wow. Head to MissUniverse.com to vote. Bộ trang phục dân tộc được mang tên là Cán Em do hai nhà thiết kế trẻ là Khoa Lỗ và Tính Thái. Thật ra thì Minh Tú cũng thích khi mà nhìn cái bản vẽ Cán Em, nhưng thật sự đối với Minh Tú ấn tượng nhất là ngày hôm nay trên sân khấu, bởi vì Minh Tú hiểu được cái lý do là vì sao mà ekip lại chọn trang phục Cán Em đó cho Khánh Vân. Đó là quan điểm của mình thôi nha. Thì Minh Tú nghĩ rằng là cái bộ trang phục Cán Em đó lấy cảm hứng từ việc trồng dâu, nuôi tầm, kéo tơ, vân vân của các nghệ dân làm về tơ lụa, làm về vải vóc của Việt Nam chúng ta đó. Cảm nhận của Minh Tú là nó sẽ giống như là cái hành trình của Khánh Vân, từ chập chững những bước mới làm ké, rồi từ từ hóa thân thành một nàng bướm rất là kiêu hãnh và đầy tự tin. Phần thể hiện của Vân ngày hôm nay đối với Minh Tú là một phần thể hiện rất là tốt, rất là tự tin, rất là thần thái. Minh Tú phải cảm thấy là nổi da gà luôn á, bởi vì đối với Minh Tú không biết mọi người như thế nào, nhưng mà Minh Tú là một trong những người khá là đam mê về các cuộc thi sắc đẹp, cho nên khi mà mình xem cái phần thi của đại diện Việt Nam mà khi nghe kêu cái tên Việt Nam á là bắt đầu nổi da gà lên luôn á. Một cái phần hơi tiếc một chút xíu, có thể là do coi livestream bị mờ, hoặc là do ánh sáng trên sân khấu á, nó làm cho những cái tiểu tiết trên cái bộ trang phục như là những cái viên pha lê và những cái hộp cườm không có được sắc nét mà chiếu lấp lánh như là cái hình ảnh thực tế mà Minh Tú được xem qua hình chụp cũng như là cận cảnh cái bộ trang phục đó. Đối với Minh Tú thì Cán Em cái phần đẩy ra có hơi chút xíu nặng chút xíu thôi, nhưng mà chắc là không còn cách nào khác, cho nên phải gắn những cái bánh xe vô để đẩy ra cho nó nhẹ nhàng hơn. Thì cảm giác coi nó hơi khúc đầu nó hơi thiếu cái sự mỹ miều thôi. Và phải chi á, lúc mà cái chị MC vừa nói Việt Nam mà cái cánh vừa mở ra là xuất sắc luôn á. Nhưng mà không sao, bởi vì sao? Bởi vì cái phần trình diễn trang phục dân tộc này của Khánh Vân rất là xuất sắc, rất là thần thái luôn. Khánh Vân á, hay ở một cái là Khánh Vân biết được cái máy quay ở đâu, và cô ấy vừa liếc qua nhìn một cái là cái lúc đó là cái lúc mà cảm thấy wow, nổi da gà luôn á. Vẫn rất là tuyệt vời, rất là thần thái. Minh Tú cảm thấy rằng cái phần trình diễn của Khánh Vân đối với Minh Tú là rất là wow luôn á. Tại vì Minh Tú có cơ hội trình diễn áo dài chung với Khánh Vân ở một cái show của nhà thiết kế Lê Long Dũng rồi. Lúc đó Minh Tú thấy Khánh Vân là một cô người mẫu trẻ, đẹp, xinh, phần trình diễn catwalk ok, nhưng mà để lại ấn tượng cho Minh Tú wow á thì không có. Nhưng mà cái phần thi trang phục dân tộc này thì thật sự Minh Tú phải wow luôn, bởi vì em ấy thể hiện nó tạo cho cái người xem như Minh Tú một cái cảm giác rất là lạ. Cái lúc xuất hiện, nhất là cái ánh mắt rất là tự tin, rất là thần thái trong ánh mắt, nhưng mà những cái bước đi nó rất là uyển chuyển, những cái cú xoay được đặt đúng nơi đúng chỗ, và
Minh Tú thích như là những cái đoạn múa tay nó rất là mềm và nó rất là mượt luôn. Khánh Vân á, hay ở một cái là Khánh Vân biết được cái máy quay ở đâu, và cô ấy vừa liếc qua nhìn một cái là cái lúc đó là cái lúc mà cảm thấy wow, nổi da gà luôn á. Được cái Việt Nam mình á, khi đi thi đa số lúc nào cũng được diễn cuối hết. Lúc mà mình Tú đi thi cũng được diễn cuối nữa. Diễn cuối thì nó cũng sẽ có cái lợi và cái bất lợi. Cái bất lợi là phải đợi rất là lâu nè, mà những cái trang phục thì rất là nặng nề. Mà cái lợi là khi mình diễn ra cuối cùng á, nó sẽ mang được một cái feeling nó rất là đặc biệt. Mình được thêm 1-2 giây nữa. 1-2 giây người ta nói không quan trọng nha, nhưng mà rất là quan trọng, để lại được nhiều ấn tượng cho người xem nữa. Nói chung đối với Minh Tú, phần thi của Khánh Vân là xuất hiện đúng thần thái, xoay đúng chỗ, đổ đúng nơi, biết được cái góc camera ở đâu, rất là tự tin và thể hiện đúng ý nghĩa của bộ sưu tập cũng như là ý tưởng của trang phục mang tới. Khi mà chọn một cái trang phục dân tộc á, có thể có rất là nhiều ý tưởng khác, nhưng mà đối với Minh Tú thì quan điểm của mình và cái cảm nhận của mình lúc nào mình cũng muốn chọn áo dài hết. Tại vì áo dài đối với trang phục truyền thống Việt Nam là một cái gì mà nó rất là ý nghĩa, nó rất là thiêng liêng, và người ta nhìn vô là người ta biết là đây là trang phục dân tộc của nước Việt Nam rồi. Thật sự luôn á, cái màu trắng nó thể hiện được một cái sự tinh khiết, một cái sự trong sáng, một cái sự, và thiết kế áo dài lúc nào cũng ôm body bận vô, nhìn thấy nó ôm, nó tôn dáng của người phụ nữ, nhưng nó không quá, nó không có hở hang, nhưng mà nó tôn lên được cái sự sang trọng và quý phái của người phụ nữ luôn á. Vinh nữa, còn một cái nữa em ấy rất là đáng khen, đó là Minh Tú theo dõi story hậu trường của cuộc thi cũng như là các ekip của bạn ấy á, thì thấy rằng trước khi phần đi thi là cái trang phục cán em đó có cái phần trục trặc, nhưng mà bạn ấy rất cố gắng để mà fix nó bằng cái khả năng của mình. Có nghĩa khi các bạn đi thi ở nước ngoài á, nó thật sự rất là cực. Minh Tú nói thiệt rất là cực. Mình xem ở đây mình thấy cực 1, chứ ở bên thực tế nó cực tới 10 lận. Rồi cái thứ hai là khi mà trang phục mà bị hư hay này nọ là thôi sợ lắm. Nhưng mà em ấy rất là bình tĩnh vượt qua và tự xử lý và tự sửa cái trang phục của mình luôn. Nói chung là cảm ơn cũng như là chúc mừng Khánh Vân và ekip của Hoa hậu Khánh Vân Việt Nam của chúng ta đã chuẩn bị rất là kỹ và có phần thể hiện rất là tốt tại chặng đường đầu tiên tại Miss Universe, và hy vọng rằng những chặng đường tiếp theo chúng ta sẽ giữ vững được tinh thần và sẽ gặp được nhiều may mắn nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để xem video vlog này cùng với Minh Tú, và các bạn cũng là một trong những thành phần có thể giúp cho Khánh Vân cũng như là Việt Nam chúng ta đạt được giải bằng cách là vote. Phần vote, thông tin vote như thế nào thì Minh Tú sẽ cập nhật ở phần mô tả. Bye bye.